Rồi, ok, hôm nay thì nhân một buổi tối mình có thời gian rảnh thì mình sẽ cùng với cả các bạn là sẽ giải cái đề IELTS Writing này nhá. Thực ra thì cái đề này thì nó đã xuất hiện ở trong cái bộ đề thi trong cái quý 1 vừa rồi. Tức là mình thấy là khoảng tháng 3, tháng 4 thì họ vẫn có những cái đề như thế này. Đó, thế thì bây giờ mình sẽ cùng nhau làm luôn. Ok, thế thì như các bạn có thể thấy ở đây thì đây nó là một cái đề dạng line graph đúng không nào? Và cái line graph, đã có line graph thì là chúng ta sẽ có thời gian. Rồi, có thời gian thì bây giờ mình sẽ ở đây thì mình sẽ thấy là thời gian từ 1987 này đến 2007. Đó, cho nên là quá khứ. Rồi, bây giờ mình sẽ cùng nhau phân tích cái đề này nhá. Đề bài của chúng ta đấy là overseas visitors to 3 different areas in a European country between 1987 and 2007. Rồi, thế thì ở đây mình sẽ có những cái keyword mình cùng gạch chân này. Đầu tiên này, overseas visitors. Đó. Ok. Rồi, hoặc là mình sẽ nốt ở đây nhá, mình sai nốt ở đây nha các bạn. Ok. Rồi. Nào, overseas đúng không ạ? Đây thôi, mình sẽ nốt ở đây nhá. Đây, cái này phải nốt được mọi người này. Ok, rồi. Bấm một tí. Mình sẽ cùng nhau phân tích này. Ở đây thì cái đối tượng của chúng ta, tức là cái đơn vị của chúng ta nhá, thì nó sẽ là unit, right? Nó sẽ là thousands. Ok, thế thì cái unit đầu tiên này, đó là đơn vị là thousand, và thousand ở đây nó là thousand people nha mọi người, tức là hàng nghìn người. Đó, thousand people. Rồi tiếp theo ở đây thì mình sẽ có số năm từ 1987 đến bao nhiêu đây? 2007. Đấy, thì cái thời gian này nó là 20 year period. Đó, ok, period. Vậy thì mình sẽ nốt luôn đây, là mình sẽ chủ yếu mình dùng thì quá khứ thôi mọi người nhé. Ok, thế bây giờ mình sẽ cùng nhau phân tích nhanh cái đề này. Có thời gian thì tất nhiên là sẽ có trend đúng không các bạn? Thì đầu tiên là trong phần overview. Phần overview ở đây đó, thì mình sẽ nói thứ nhất là về trend. Ok, thế mọi người nhìn thấy là trend ở đây thì như thế nào nhỉ? Ok, phần trend ở đây thì chúng ta thấy rằng là cái the mountains là mình nhìn là nó tăng đúng không nào? The lakes thì mình thấy là nó tăng mạnh và sau đó thì nó giảm. Đó, và cuối cùng là the coast thì nó hơi giảm một xí và nó tăng. Thế thì overall trend nhá, overall trend thì mình nhìn thấy rằng là có cái thằng the coast này. Đấy, mọi người nhìn overall trend thì the coast này nó tăng dần. Đó, the mountains nó tăng dần. Đấy, the lakes thì nó biến động. Ok, nó sẽ biến động một tí. Thế thì ở đây mình sẽ coast thì sẽ là tăng. Rồi, coast này, coast, và cái này đó là cái lakes, right? Sorry, mountain chứ, đúng không? Ok, cái này là cái mountain. Rồi vậy thì mình sẽ có là coast này và mountain. Đó, thì thằng này nó tăng. Còn đâu, cái thằng the lakes thì nó đầu tiên là nó sẽ tăng và sau đó thì nó sẽ giảm. Ok, nó sẽ giảm mạnh. Thế đấy là cái overview của mình. Rồi, ok. Thế thì bây giờ nhá, mình sẽ cùng thử viết cái phần introduction. Phần introduction của cái dạng bài này á thì mình sẽ paraphrase của cái đề bài đúng không? Đề bài là overseas visitors là những cái khách du lịch nước ngoài tới 3 cái địa điểm này ở European country. Rồi, nên mình sẽ có là cái dạng ở đây này thì mình sẽ có là dạng line graph đúng không? Rồi thì đoạn intro mình sẽ viết như sau. The line graph. Okay, the line graph gives information about. Rồi, bình thường thì mình hay viết là gives information about cho nó dài hơn tí. Okay, gives information about. Thì đây, how many. Cái này mình overseas visitors nhá, mình cứ viết thôi mọi người nhá, mình cứ viết thôi. Và sau đấy thì mình sẽ nghĩ cái cách gọi là paraphrase hay hơn sau chẳng hạn. How many international travelers. Đấy, travelers. How many international travelers, okay, visited 3 distinct. Ở đây người ta dùng từ areas rồi thì mình sẽ sử dụng từ đấy là từ regions đi. 3 distinct regions in an European country.
Một cái điều nữa của cái phần task 1 ở trong cái đoạn intro nhé. Mọi người không nhất thiết là phải paraphrase hết toàn bộ những cái chữ, hiểu chưa? Những cái đoạn nào mà mình thấy khó thôi tạm thời mình có bỏ qua. Rồi, tiếp tục này, trong vòng 20 năm đúng không nào? Mình sẽ có là during a 20-year period. Okay, during a 20-year period. Rồi, starting from, mình phải có cái năm bắt đầu từ năm bao nhiêu nha. Đó, mình sẽ nói là starting from 1987. Đó, ok. Thế thì đây nó sẽ là cái đoạn cái đoạn introduction. Rồi, thế bây giờ mình sẽ tiếp tục là đến cái đoạn overview đúng không? Thì mình sẽ thấy là gì đây? Coast với mountain thì là nó tăng, còn đâu thằng lakes nó tăng và sau nó lại giảm. Ok, thế mình sẽ bắt đầu cái câu thứ nhất nha. Rồi, là mình sẽ nói là gì? The coast area, đúng không? Hoặc là mình ghi là coastal area đi. Coastal areas and mountainous areas, đúng không? Đấy. Thì mình sẽ biết là gì? Overall, luôn luôn bắt đầu bằng overall đúng không nào? It is clear that. Rồi mình mở đầu bằng một cái gọi là mệnh đề danh từ đúng không nào? It is clear that. Đó. The number. Đấy, bắt đầu cứ viết đơn giản, từ từ nhé, viết đơn giản trước cho mọi người nhé. The number of visitors from overseas. Đấy, từ nước ngoài. From overseas to coastal and mountainous areas. Mountainous areas. Rồi, mình nhìn thấy như nào đây? Experienced, đúng không nào? Experienced. Experienced an upward trend. An upward trend. Rồi, tiếp tục mình nói về cái thằng là the lakes, đúng không nào? Ok, thì mình sẽ nói là gì? Gì nhỉ? In addition ấy, được chưa? Thêm vào đó này. In addition. Nào, in addition này. Rồi, mình sẽ bắt đầu là there nhá. There was an ở đây mình sẽ thấy là an increase, nhưng mà mình muốn mô tả thêm một tí thì mình nói là gì? A dramatic increase đi. Đấy, a dramatic tức là nó tăng khá là mạnh đúng không? Cái này nó hơi to một xí. Đấy, nhỏ thôi. Ok. Nào, there was, đây cái này mình sửa lại một tí này. Mountain. Okay. So there was a dramatic increase in the number of people visiting the, ở đây là the lakes, right? Okay, visiting the lakes. There was a dramatic increase in the number of people visiting the lakes. However, this figure, con số này nó làm sao ạ? Dropped at the end, right, of the period Rồi, ok, bây giờ mình cùng đọc lại xem còn vấn đề gì không nhá. Ở đây chúng ta sẽ có là overall, it is clear that the number of visitors from overseas to coastal and mountainous areas experienced an upward trend. In addition, there was a dramatic increase in the number of people visiting the lakes. However, ở đây mình thiếu dấu phẩy. Right? This figure dropped at the end of the period. Rồi, ok. Thế bây giờ mình sẽ cùng nhau phân tích nhá, đoạn body. Thế bây giờ đối với cái bài này á thì mọi người có thể chia. Mình nghĩ là chia theo đường đi. Ở đây chúng ta sẽ có hai cái đường cùng trend đúng không nào? Là the coast đó và the mountains. Còn một cái đường duy nhất khác trend thì đó chính là cái the lakes, right? Thế thì body 1 mình sẽ nói về coast và
Mình sẽ nói về coast và mountains. Và body 2 thì mình sẽ nói về the lakes nhá. Nào, thế thì bây giờ body 1, the coast, đúng không? Mình sẽ bắt đầu từ cái starting point của mình là 1987. Thì là thằng coast này nó bắt đầu ở mức là 40 và nó gấp đôi cái thằng mountains. Ok, gấp đôi cái thằng mountains luôn. Đó, và sau đó thì là đến cái, và sau khi mà mình nói cái mốc thời gian 1987 xong thì mình sẽ đến tiếp năm 1992. Tức là mình thấy rằng là cái coast thì nó drop và nó hit the lowest point, right? Hit the lowest point at around 35,000 trước khi mà nó lại increase gradually đến cái mức này. Đấy, thì mình sẽ nói xong về cái này xong và mình sẽ nói về cái thằng gọi là the mountain sau. Ok, rồi, thế thì bây giờ mình sẽ bắt đầu viết nhá. Đó, body 1. Để mọi người không quên đó thì mình có thể là mình nốt một vài cái ở đây trước này. Body 1, đầu tiên là 1987, đúng không? Mình sẽ nói về cái, đầu tiên là mình sẽ nói về cái coast trước. Coast này, so sánh với cả mountains. Đấy, coast. Đó, và sau đó nói về cái mountain. Rồi, ok. Thế thì bắt đầu mình, tiếp theo mình nói từ 1987 đến 1992. Đấy, thì thằng coast nó, mình nói là nó làm sao? Nó giảm và nó gọi là lowest point của nó đi. Nó hit the lowest đi. Rồi, trước khi tiếp theo, trong những cái năm tiếp theo là từ 1992 đến 2007, đúng không? Tức là khoảng 15 năm tiếp theo đó. 15 years later, đúng không? Đấy, thằng này nó làm sao ạ? Nó lại tăng. Và cái điểm cuối cùng của nó là bao nhiêu thì mình cũng sẽ nốt ra. Rồi, thì đấy là về thằng coast. Ok, thế bên này, thằng mountain. Đó, thằng mountain thì mình sẽ nói là gì? Rồi, là từ 1992 đến 2007 thì nó cứ tăng dần đều thôi mọi người, đúng không? 1992 đến 2007 thì mountain nó làm sao? Nó tăng. Đấy, tạm thời mình nốt ra như thế, để mình biết. Để bây giờ mình sẽ bắt đầu mình viết nhá, cho nó gọi là nó đỡ quên ấy. Ok, rồi thế thì mình sẽ bắt đầu nhá. Ok, rồi để mình xem nào. In 1987, right? Rồi, mình sẽ cố gắng là dùng đa dạng nhiều mẫu câu nhất có thể. Rồi, in 1987. Vậy, ở đây mình có bao nhiêu người đây? 40,000 people, right? 40,000 people. Rồi, mình không nói là đến thăm nữa mà mình nói là kiểu được thu hút đến cái khu vực này, là 40,000 people were attracted. Okay, were attracted to the coast area. Hoặc là to the coast region đi chẳng hạn. Rồi, ok. To the coast. Okay. Why only half of this figure? Why only half of these people went to the mountain, đúng không mọi người? Đấy, tạm thời thế. Rồi, ok. Thế mình sẽ nói tiếp này. During the next 5 years, đúng không? Thì cái thằng cost này nó giảm. Đó, ok, thì mình sẽ nói là during the next 5 years. During the next 5 years. Rồi, mình sẽ nói là gì? A decrease, right? A slight decrease. Giảm nhẹ đi. A slight decrease was seen. Đó. In the number of people to the coast. Đó. Ok, and mà sau đó thì là cái số này. And it hit the lowest point of bao nhiêu đấy ạ? Of 35,000. Rồi, ok, of 35,000. Rồi, bắt đầu mình sẽ nói tiếp là cái tiếp tục về cái thằng cost này. 15 năm sau thì nó tăng lên.
Đó, ở đây thì mình thấy là có một cái sự gọi là chuyển nghịch đúng không? Ok, thì mình sẽ nói là gì đấy? Nevertheless, đấy, mình sẽ cố gắng là dùng các cái từ nối nhé. Nevertheless. Okay, nevertheless, this figure's witness an upturn. Đúng nào? In the next 15 years. Ở đây mình bên trên thì bên trên mình nói là the next 5 years rồi. Thế ở đây mình sẽ nói lại this figure witnessed an upturn. Let's see. During No. During the remaining 15 years. And đây. Và đạt cái mức là 75.000 vào 2007. And reached 75,000. Reached 75,000 in 2007. Ok, rồi. Thế bây giờ mình sẽ nói tiếp này về cái mountain này. Đó, meanwhile, đúng không? Meanwhile, meanwhile, ở đây viết liền nhá. Meanwhile, the figure 4 đi. Meanwhile, the figure for mountainous areas, đúng không? Các cái vùng núi. Đó. Mountainous. The figure for mountainous areas. Đó, ở đây mình sẽ dùng một cái động từ đơn giản thôi. Mình sẽ nói là gì? Marginally rose. Okay. Over the period. Okay. Over the period. Thế thì ở đây lúc đầu mình đã nói là cái mountain này thì nó khoảng 20.000 rồi. Thế thì từ đây là từ 20.000 cho tới mức khoảng 35.000, tức là nó tăng khoảng 15.000 đúng không? Thế thì mình sẽ nói là rose by đi. Ok, tăng khoảng 15. Ok, thì mình sẽ nói là rose by 15,000. Ok. Over the period shown. Thế thôi. Đó, ok. Thế thì mình đã xong cái đoạn body 1. Alright, ở đây là đã xong body 1. Và bây giờ thì mình sẽ tiếp tục nhá, sang cái đoạn body 2. Rồi, đoạn body 2 lúc này thì mình sẽ nói về the legs. Đấy, thì như mọi người thấy là từ 1987 đến 1997 nó cũng tăng, đúng không? Từ 1997 đến 2002 nó lại tăng đột biến. Đó, và nó đạt một cái mức đỉnh. Nó peak, đúng không nào? Vào cái mức là 75.000. Và sau đó cái này nó lại giảm drastically, significantly gì đó, đến mức là còn 50.000. Đấy, thế bây giờ mình sẽ tiếp tục nhá, cái đoạn body 2. Rồi, đoạn body 2 nha. Mình cứ nốt những cái ý mà mình cần biết này. Body 2, đầu tiên là 1987 đến năm bao nhiêu đây? Đến năm 1997, tức là 10 năm, trong vòng 10 năm đầu tiên. Thì thằng này nó rose from, đấy, to. Đó, nó rose from to. Và cái thằng 1987 này thì mình thấy là nó cũng khá là đặc biệt, tức là nó là cái ít thu hút nhất, đúng không? Đó, nó sẽ ít thu hút nhất. Mình mở ngoặc ở đây viết least attractive. Đấy, khu vực ít thu hút nhất ở đầu năm 1987. Đó, least attractive. Rồi, thế thì tiếp theo này, từ 1997 đến 2002, tức là 5 năm sau.
Ok, 5 năm sau tiếp tục tăng, đúng không? 5 years later, tức là continue to increase, hay là grow đi cũng được nhá, mọi người dùng từ grow cũng được cho nó đỡ bị lặp từ. Increase to grow, và nó làm sao ạ? Nó pick. Đấy, và nó pick ở đây cái mức nó chính là mức khoảng 75.000. Pick ở mức 75.000. Đó, và cuối cùng gọi là 5 năm tiếp theo, đúng không? Tức là khoảng và đến năm 1992, đến năm 2007 á, thì cái figure này nó là sao ạ? Nó giảm xuống trước khi nó đạt cái mức là 50.000. Rồi, và sau đó nó đạt cái mức là 50.000. 1000. Ok, thế thì bây giờ mình sẽ cùng nhau viết cái đoạn body 2 nhá. Ok. Hello bạn Quỳnh nha, Nguyễn Quỳnh, hello Chi Lâm. Ok, 5.0 IELTS thì đổi tên. Ok, hello các bạn nhá. Rồi, bút cảm ứng ạ. Bút cảm ứng này thì mình mua ở cái hãng đây này. Cái này cũng khá là rẻ, nó không đắt như cái Apple Pencil đâu. Cái này nó là của cái Basus hay là cái gì Basus thì đó. Cái này mọi người hoàn toàn có thể đặt ở trên Shopee. Cái này mình mua trên Shopee á, mình nhớ không nhầm, mình như nó rơi vào khoảng 600 à. Thì nó rẻ hơn rất nhiều so với một cái Apple Pen. Đấy, và cái iPad mà mình đang dùng ở đây nó cũng là cái loại rẻ tiền ấy, rẻ nhất. Đấy, nó là khoảng 7 triệu. Bây giờ cái giá này nó khoảng 7 triệu. Nó là cái iPad Gen 9 ấy. Đó, thì những bạn nào mà đang muốn tìm kiếm một cái thiết bị mà nó gọi là giá thành hợp lý, học sinh sinh viên, thì mình thấy là cái này dùng khá là ổn. So far thì mình chỉ dùng những cái cơ bản như này thôi, mình không cần phải gọi là cầu kỳ nhiều. Thì mình nghĩ là học sinh sinh viên dùng cái loại này là được. Đấy, ok nhá. Nào, thế thì bây giờ mình đi tiếp này, đúng không? Thì bây giờ mình đang ở bên trên mình nói về mountainous areas cũng như là cái coastal areas rồi. Thì ở đây mình sẽ nói về the lakes, đúng không nào? Rồi, thế thì mình sẽ có một cái cụm nhá để mình đổi đi. Mình đổi cái hạng mục mà mình đang nói, đúng không? Có thể bắt đầu bằng chữ regarding, đúng không nào? Ok, regarding the lakes. Đấy. Tức là về cái khu vực hồ, đúng không nào? It was the least attractive hoặc là popular cũng được. It was the least popular attraction in 1987, which where đi, hoặc là in which đi, hoặc là where đi, thôi dùng where đi cho nó đỡ bị lằng nhằng vì mấy cái giới từ. Where, và cái nơi này là chỉ có khoảng bao nhiêu? Chỉ có khoảng 10.000 người đến thôi. It was where there were only 10,000 people. Okay, there were only 10,000 people. Gọi là đi du lịch ở đây, đúng không? Thì mình sẽ nói là gì? Where there were only people doing đi, traveling. Okay. Rồi đọc lại nhá. Regarding the lakes, it was sorry, ở đây là the lakes của mình là số nhiều này. Đấy, thi thoảng mà viết là mọi người phải check lại nhá. Phải là they were, right? Rồi, ok. Now they were. That's why mình luôn mình phải đọc lại những cái câu mình viết. They were the least popular attractions. So, in 1987, where there were only, cái này lại hơi bị lặp. Where there were only, hoặc là mình nói là where only 10 people doing traveling. Đoạn này mình viết đang hơi bị lùng cùng một tí nên mình sẽ sửa lại nhé. Ok, rồi. They were, regarding the lakes, they were the least popular attraction in 1987. With only đi, cho nó nhanh. With only 10,000 visitors. Đó, ok. Hoặc là tourist cũng được, tùy mọi người. Hoặc là tourist nhé, mình cứ tạm thời mình viết thêm một cái option nữa ở đây nhé.
Chấm. Rồi, ok. Thế thì là tiếp theo đúng không? Thì nó sẽ tăng. Ok. Then an increase. Ok. Hoặc là mình sẽ nói gì? An increase. Then an increase of, tức là tăng lên bao nhiêu ấy mọi người? An increase of, nào 1997 nhìn lại luôn, nó tăng khoảng 40.000, tức là nó tăng khoảng 30.000 mọi người ạ. Then an increase of 30,000 đấy was seen in the number of tourists to these areas. Được chưa? Rồi, ok. Chấm. Before then an increase of 30,000 was seen in the number of tourists to these areas before. Okay. Before it continued to rise dramatically, hoặc là significantly đi. Bây giờ mình dùng dramatic rồi. Significantly. Được chưa? To these areas before it continued to rise significantly and picked up. Ở đây là 75,000, right? Okay, 75,000. 75,000. Okay. Then ở đây mình sẽ đọc lại này. Regarding the lakes, they were the least popular attractions in 1987 with only 10,000 visitors. Then an increase of 30,000 was seen in the number of tourists to these areas before it continued to rise significantly and peaked at 75,000 in đây là năm bao nhiêu nhỉ? 2002. Ok. Rồi, mình sẽ nói là gì? 5 years later, 5 năm sau. 5 years later, this figure dropped quickly, đúng không? Mình nhìn thấy nó giảm rất là mạnh, quickly to 50,000. Đó. Rồi, ok. Nào, thế thì ở đây nhá, mình sẽ cùng nhau đọc lại này. Number 2. Ok, hello mọi người nhé. Ok, rồi, mình sẽ đọc lại này. The line graph gives information about how many international travelers visited 3 distinct regions in an European country. Ở đây mình thiếu chữ country nhé. Bổ sung này. In a European country during a 20-year period starting from 1987. Rồi, ok. Tiếp tục. Overall, it is clear that the number of visitors from overseas to coastal and mountainous areas experienced an upward trend. In addition, there was a dramatic increase in the number of people visiting the lakes. However, this figure dropped at the end of the period. Rồi, tạm thời thế. Tiếp theo. In 1987, 40,000 people were attracted to the coast, while only half of these people went to the mountain. Okay, mountains ở bên trên là trong bài là số nhiều thì mình cũng để số nhiều. During the next 5 years, a slight decrease was seen in the number of people to the coast, and it hit the lowest point of 35,000. Nevertheless, this figure witnessed. Ok, ở đây vẫn đang là quá khứ thì witnessed sẽ phải thêm ed. Witnessed an upturn during the remaining 15 years and reached 55,000 in 2017.
Ok. Alright, rồi tiếp tục này. Meanwhile, the figure for mountainous areas marginally rose by 50,000 over the period. Chấm. Thế đâu? Ok, tại vì là lúc đầu á mình nói là nó bằng một nửa rồi, tức là 20.000 rồi, và mình nói là trong thời gian còn lại thì nó tăng khoảng 15.000 thế thôi. Mình không cần phải nói nhiều. Tiếp theo, regarding the lakes, còn về cái địa chỉ, còn về cái khu vực là hồ đúng không? They were the least popular. Ở đây nó là một cái gọi là khu vực, những cái khu vực mà nó ít gọi là ít thu hút nhất was the least popular attractions. Chấm. In 1987, sorry, with only 10,000 visitors. Chấm. Then an increase of 30,000 was seen in the number of tourists to these areas before it continued to rise significantly and peaked at 75,000 in 2002. Chấm. 5 years later, this figure dropped quickly to 50,000. Ok. Rồi, thế thì ví dụ như mọi người mà viết kiểu như này thì mình nghĩ là đâu đó nó cũng phải được khoảng tầm 6.0 cộng. Ok, alright, tại vì là thực ra thì những cái cụm từ mà mình dùng ở trong này nó cũng không quá là phức tạp ấy, mà mình nghĩ là mới bắt đầu viết thì các bạn cũng không nên là tra quá nhiều những cái từ mà từ khó ấy. Mình cứ viết được như thế này đã, và sau khi mà mình viết lần một xong, đến bắt đầu những cái lần thứ hai, lần thứ ba, khi mà mình viết lại bài thì mình sẽ cải thiện dần nhá. Ok, rồi thế thì là hôm nay là mình đăng xong một cái bài này, được chưa nào? Còn đâu thì mình sẽ hẹn mọi người trong những cái buổi tiếp theo, và chúng mình sẽ cùng nhau giải những cái đề speaking, hoặc là nếu như mọi người muốn giải những cái đề listening hoặc là reading thì mọi người comment xuống mình biết nhá. Thi thoảng thì mình cũng sẽ, hoặc là buổi sau ấy, không biết là mọi người có thích kiểu mình sẽ để một cái đề listening ở đây, và sau đó mình sẽ vừa bật cái audio vừa ấy không? Vừa bật cái audio vừa nghe không? Vừa làm bài không? Ok, nếu như mọi người thích thì mọi người có thể team nhá, hoặc là mọi người có thể comment đồng ý. Thì hôm sau mình làm thử một cái đề listening cùng với nhau luôn. Mình sẽ mở audio và mình để trực tiếp một cái đề ở đây luôn, và mọi người làm cùng, được không nào? Ok, gọi là mình học với nhau một tí, được chưa? Ok, rồi, ngày hôm nay thì yes, thank you everyone. Đồng ý. Ok, rồi, cảm ơn Thảo Linh nha. Ok, bạn Cyanua. ở đâu đúng không? Cyanua. Ôi rồi, cyanua này là gì đấy, là thuốc độc mà đúng không nào? Ok, ngày xưa mình hay đọc Conan nó hay có cái cyanua ấy. Mình live lúc nào? Mình sẽ live vào thứ Tư và thứ Sáu, maybe khoảng tầm 11 giờ ấy mọi người. Yep, follow cô 3 năm rồi. Thế à? Ok, thank you bạn rất là nhiều nha. Alright, cảm ơn mọi người. Thế thì yes, thế thì mình sẽ hẹn mọi người vào ok, thank you em. Không biết là bạn Cyanua, tên thật của bạn là gì nhỉ? Ok, nếu như mà em có tên thật thì em comment xuống nhá, để mình giao tiếp với nhau cho dễ nhá. Được cô tặng sách rồi. Ok, thank you em nhiều nha. Vẫn đồng hành với cô đến tận ngày hôm nay. Không biết là đã thi IELTS chưa? Nếu mà thi IELTS rồi thì là comment để cô biết kết quả nhá, hoặc là nhắn tin cũng được nếu mà ngại. Ok, anyways, thank you guys. Rồi, mình sẽ hẹn gặp lại tất cả mọi người vào thứ Sáu tới, thì mình sẽ làm một cái đề listening, mọi người làm cùng với mình, được chưa nào? Ok, so far, bye bye everyone, chào mọi người nha.